rộn ràng rộn ràng, hạnh phúc đang tràn dân, nồng nao lâng lâng sao xuyến đến ngập lòng. Ngày đám cưới đưa tình ta lên ngôi cao thắm trầu xanh đẹp duyên đôi lứa. Rộn ràng rộn ràng kiều rước dâu về dinh, ngân gian xa xa câu hát thăm đường tình. Tình kết trái đắm chồi xanh non thơ, kỷ niệm xưa thật rồi như ta ước mơ. Nhớ không em trò chơi đám cưới ngày xưa, tóc cô dâu ta xuân kết bông mười giờ, bên chú rể lên trần che lỏng vàng lá chuối, xây tổ ấm nguyên hương mơ ước ngày nên đôi. Mỗi tờ duyên từ nay gắn bó trầu cao, đến trăm năm thủy chung sắc son bạc đầu, gian khó vẫn không sợ ta một lòng bên nhau, tình ta vẫn mãi xanh nồng nàn đậm sâu. Rộn ràng hạnh phúc đang tràn dâng, nồn nao lâng lâng sao xuyến đến ngập lòng. Ngày đám cưới đưa tình ta lên ngôi cao thắm trầu xanh đẹp duyên đôi lứa. Rộn ràng kiều rước dâu về dinh, ngân gian xa xa câu hát thăm đường tình. Tình kết trái đắm chồi xanh non thơ, kỷ niệm xưa thật rồi như ta ước mơ. Nhớ không em trò chơi đám cưới ngày xưa, tóc cô dâu ta xuân kết bông mười giờ, bên chú rể lưng trần che lỏng vàng lá chuối, xây tổ ấm uyên ương mơ ước ngày nên đôi. Mỗi tờ duyên từ đây gắn bó trầu cao, đến trăm năm thủy chung sắc son bạc đầu, gian khó vẫn không sợ ta một lòng bên nhau, tình ta vẫn mãi xanh nồng nàn đậm sâu. Nhớ không em trò chơi đám cưới ngày xưa, tóc cô dâu thả xuân kết bông mười giờ, bên chú rể lưng trần che lỏng vàng lá chuối, xây tổ ấm quy ngương mơ ước ngày nên đôi. Mỗi tờ duyên từ nay gắn bó trầu cao, đến trăm năm thủy chung sắc son bạc đầu, gian khó vẫn không sợ ta một lòng bên nhau, tình ta vẫn mãi xanh nồng nàn đậm sâu. Gian khó vẫn không sợ ta một lòng bên nhau, tình ta vẫn mãi nồng nàn đậm sâu. Trong trường hợp có nghĩa là những người mà chúng ta biết rằng chúng ta có thể là
tấn hạ xuống chưa bị nhận tố thần, và có thể là thấy là tấn thọ có thần hồn thì tấn thần này có tuổi thọ có tuổi thì tấn thần hồn thì lại bảo hiểm thì cố đi vào mùi cố bảo hiểm thì cố nên và thì chủ chủ con là Đào Đình Cương và Trần Thị Nguyệt. Thì hôm nay ngày 24 tháng 1 hiện tại chủ con có con trai là Đặng Xuân Lộc, năm nay 33 tuổi, kỷ duyên cùng Trần Thanh Hằng, 25 tuổi, con của ông Trần Văn Sáu và Phạm Thị Hương, ngụ tại phường Quảng Long, thị xã Ba Đồn, mong tổ tiên ông bà chấp nhận. Xin kính cẩn khẩn cầu phúc tổ di lai, xin con trai có vợ, con gái có chồng, duyên lành gặp gỡ, gia lão bền lâu, vợ bền hai họ, nghi thức nghi gia, có con có của. Xin nợ mẹ tròn con vuông, công thành danh toại, gia đạo bình yên, an khang thịnh vượng, trông chờ phúc tổ phù hộ độ trì. Nam mô A Di Đà Phật, Nam mô A Di Đà Phật, Nam mô A Di Đà Phật. Hai họ an khang thịnh vượng, có nhiều niềm vui, điều lành mang đến, điều dữ mang đi, và hôm nay lễ thành hôn của hai con chính thức tổ chức. Vì vậy cùng kính mong sự phù hộ độ trì tổ tiên để rồi việc tổ chức lễ thành hôn của cả con tròn vẹn, gặp nhiều may mắn thuận lợi. Dạ, chúng con xin cảm ơn. Dạ, dạ, dạ.
晚风花明。Tiên nắng về trong anh mùa sang, gió mãi mơn man trên đá môi hồng. Người em yêu tìm quyền trong cuộc sống. Bướm vẫn tung tăng bay la đà, mặt trời mây nhẹ buồn trôi thiết tha. Ánh mắt mơ trong nơi xa vời, chờ mùa xuân đến đem buồn vui. Rừng xuân nơi xin làm gió heo may, để chim muông quay về với muôn cây. Tình xuân nơi xin dệt nỗi yêu thương, dù bao nhiêu năm tình sâu muôn hướng. Này gió hãy cuốn từng lá rơi, và nắng hãy chiếu màu thắm tươi, cùng những tiếng hát điệu nhạc dâng chơi vơi, dìu hồn ta say trong biển khơi. La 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 la. Nắng chiều lung linh muôn hoa vàng, chờ tiên nắng về trong anh mùa sang. Gió mãi mơn man trên đóa môi hồng, người em yêu tìm quyền trong cuộc sống. Bướm vẫn tung tăng bay la đà, mặt trời mây nhẹ buồn trôi thiết tha. Ánh mắt mơ trong nơi xa vời, chờ mùa xuân đến đem buồn vui. Rừng xuân nơi xin làm gió heo may, để chim muông quay về với muôn cây. Tình xuân nơi xin dệt nỗi yêu thương, dù bao nhiêu năm tình sâu muôn hương. Này gió hãy cuốn từng lá rơi, và nắng hãy chiếu màu thắm tươi, cùng những tiếng hát điệu nhạc dâng chơi vơi, dìu hồn ta say trong biển khơi. Nắng chiều lung linh muôn hoa vàng, chờ tia nắng về trong anh mùa sang. Gió mãi mơn man trên đóa môi hồng, người em yêu tìm quyền trong cuộc sống. Bướm vẫn tung tăng bay la đà, mặt trời mây nhẹ buồn trôi thiết tha. Ánh mắt mơ trong nơi xa vời, chờ mùa xuân đến đem buồn vui. Ánh mắt mơ trong nơi xa vời, chờ mùa xuân đến đem buồn vui. Ánh mắt mơ trong nơi xa vời, chờ mùa xuân đến đem buồn vui. Trai bên gái ai nấy cũng thật tươi, ngày xuân hoa lá khoe màu tươi, muôn sắc nguyệt
tân hôn chúc chú rể mới, tôi chúc cô dâu hiền nên mối duyên trầu cau. Cô dâu duyên dáng xinh thật xinh, bên chú rể hiền xứng lứa lại vừa đôi. Quan viên hai họ chúc mừng cho đôi vợ chồng nên mối duyên trầu cau. Hai họ chúc mừng cho đôi vợ chồng nên mối duyên trầu cau. Ô vui hoa xa bà con ơi, tu bền lâu ta hát khúc xuân dày cho ngất ngây trời mây. Bà hai đang nói với thầy Tam, tôi tính năm này tôi cưới luôn cho thằng Sáu, anh tính cho rồi tôi với anh đây làm xuôi. Ông xuôi cũng đang nói với bà xuôi, dâu giới rể hiền xứng lứa lại vừa đôi. Ngày nay sum họp đôi đàn, ôi thôi họ hàng ta vui quá xa là vui. Trăm năm duyên tình đôi đàn, ôi thôi họ hàng ta vui quá xa là vui. Trăm năm duyên tình vững bền, thương nhau khi chọn đời niềm tin yêu sáng ngời. Cho nhau duyên mặn hương nồng, cho nhau nụ hồng còn chính nguyên. Sáng năm cho đời một tin mừng, con cưng đầu lòng là một bé trai thật ngoan. Trai bên gái ai nấy cũng thật tươi. Ngày xuân hoa lá khoe màu tươi, muôn sắc huy hoàng tô thắm cho ngày vui. Mừng tân hôn chúc chú rể mới, tôi chúc cô dâu hiền nên mối duyên trầu cau. Cô dâu duyên dáng xinh thật xinh, bên chú rể hiền xứng lứa lại vừa đôi. Quan viên hai họ chúc mừng cho đôi vợ chồng nên mối duyên trầu cau. Ô vui hoa xa bà con ơi, nhà trai là hăng hái bên gái kém. Ô vui hoa xa bà con ơi, nhà trai là hăng hái bên gái kém gì đâu. Ngày xuân ta hát câu bền lòng, tôi tính năm này tôi cưới luôn cho thằng Sáu, anh tính cho rồi tôi với anh làm xuôi anh Tám à. Ông xuôi cũng đang nói với bà xuôi, dâu giới rể hiền xứng lứa lại vừa đôi. Ngày nay sum họp đôi đàn, ôi thôi hò hẹn ta vui quá xa là vui. Trăm năm duyên tình vững bền, thương nhau khi chọn đời chung sức lo ngày mai. Tương lai chung một hướng đời, cho nhau niềm vui niềm tin yêu sáng ngời. Cho nhau duyên mặn hương nồng, cho nhau nụ hồng còn chính nguyên phơi phới. Sáng năm cho đời một tin mừng, con cưng đầu lòng là một bé trai thật ngoan. Cưới An Phường với màn múa sức dâu mở đầu chương trình thành hôn ngày hôm nay. Xin quý vị một tràng vỗ tay thật nồng nhiệt. Xin mời.
dầu vào hạnh phúc đang chạy nhân nôn nao lắm sao xuyên đơn nhập ngày đám cưới đưa tình ta lên ngôi cao thắm trầu xanh rộn ràng rộn ràng kiều trước nhau dễ nhìn ngân gian xa xa câu thác thăm đường tình tuyên bố đại lễ thành hôn mừng hạnh phúc của Xuân Lộc sẽ duyên cùng với Thanh Hằng xin phép được bắt đầu. Thưa quý vị thân mến, và đồng hành cùng với đôi hương đó chính là những người làm cha làm mẹ. Chúng tôi cũng xin được chúc mừng và trân trọng được giới thiệu về phía đại diện của họ nhà trai đến từ thôn 16 Lộc Ninh, Đồng Hới, Quảng Bình. Xin được chào đón xin duyên của ông Đặng Đình Cương và bà Trần Thị Nguyệt là song thân phù mẫu của quý nam Đặng Xuân Lộc. Xin quý vị một tràng vỗ tay thật nồng nhiệt. Đó chính là ông Trần Văn Sáu và bà Hoàng Thị Hương đến từ phường Quảng Long, thị xã Ba Đồn, Quảng Bình. Xin quý vị một lần nữa dành cho họ nhà gái một tràng vỗ tay thật lớn. Thưa quý vị thân mến, mà ngày hôm nay hòa trong niềm vui, niềm hạnh phúc của chú rể và cô dâu, thì những người làm cha làm mẹ cũng đang thực sự vui, hạnh phúc và xúc động. Xúc động trong giây phút chứng kiến con cái khôn lớn trở thành, xây dựng hạnh phúc mái ấm gia đình. Xúc động khi tất cả quý vị bà con cô bác, bạn bè bạn hữu đã bỏ chút thời gian quý báu về chung vui với đại gia đình chúng tôi trong ngày hôm nay. Và để thể hiện tấm chân tình và lòng biết ơn đối với tất cả quý vị, ngay sau đây xin được trân trọng kính mời ông Đặng Đình Cương là bố của chú rể Xuân Lộc và cũng sẽ là vị đại diện của hai gia đình có đôi lời phát biểu trong ngày hôm nay. Kính mời ông. Kính thưa quý vị, quý ông, quý bà cùng bạn bè thân hữu thân cha của hai gia đình và hai con, hôm nay ngày lành tháng tốt chúng tôi tổ chức lễ thành hôn cho hai con. Thay mặt Xuân Lộc và Thanh Hằng, thay mặt cho hai gia đình chúng tôi xin kính chúc toàn thể hôn trường năm mới nhiều thắng lợi mới,
xin chân thành cảm ơn. Vâng, xin được cảm ơn lời phát biểu của đại diện hai họ, hai gia đình. Tất cả đã gác lại sau lưng những bận rộn ấy. Xin được chân thành cảm ơn sự hiện diện của quý vị. Và ngay sau đây xin được trân trọng kính mời nhà hàng tiệc cưới An Phượng chính thức khai mạc. Chặt bàn tay, vai kề vai, tiến về bên phải của sân khấu tình yêu. Rất được các đám cưới trong chương trình Thành Hôn hôm nay. Xin mời. Xin được đồng nghiệp và kính mời. Từ dòng sữa mẹ, anh trưởng thành trong đôi giày của cha. Hôm nay nên khóc thành ra, hôm nay dâu rể đã một nhà đám say. Và hai tay xin được nâng chén rượu đầy, kính dân cha mẹ trong ngày. Xin mời. Rượu đầy báo hiếu mẹ cha, một nhà hôm nay. Và rượu này xin được dâng cả hai tay cho hai con hạnh phúc từ nay một nhà. Xin mời chú rể và cô dâu sẽ được đứng vào giữa sân khấu. Xin mời chú rể cô dâu sẽ được đứng vào giữa sân khấu, sẽ cùng quay mặt vào nhau, nhìn nhau bằng một nụ cười, bằng ánh mắt trìu mến và tràn đầy yêu thương. Xin mời chú rể cô dâu sẽ cùng quay mặt vào nhau, đan chéo tay nhau để uống ly rượu ra môi nên duyên vợ chồng. Xin chúc cho chú rể và cô dâu bách niên dài lão, trăm năm tình viên mãn, bạc đầu nghĩa phu thê. Kính mời hai họ hai gia đình xin lại gần nhau cùng ly mừng hạnh phúc cho hai con. Xin mời hai gia đình. Not sure if you know this, but when we first met, thưa quý vị, hai gia đình ở hai mảnh đất khác nhau, nhưng kể từ giây phút này đây, họ đã chính thức thông gia hai nhà chung một ngõ. Xin chúc cho tình cảm thông gia luôn luôn keo sơn và gắn kết. Thưa quý vị, về chung vui với đại lễ thành hôn, mừng hạnh phúc và xuân lòng sánh duyên cùng với Thanh Hằng. Xin được trân trọng kính mời đại diện của quý cơ quan nơi chú rể xuân lòng đang công tác sẽ có món quà chúc mừng hạnh phúc. Xin được kính mời đại diện của công an phường Quảng Đông sẽ đến với sân khấu để chúc mừng hạnh phúc chú rể và cô dâu. Xin mời. Xin được chân thành cảm ơn những tình cảm và món quà chúc mừng hạnh phúc của quý cơ quan đến từ công an phường Quảng Lộc rất nhiều. Thưa quý vị, và hôm nay nhà hàng tiệc cưới An Phượng đến từ mảnh đất Hoàn Lão, Bố Trạch, Quảng Bình rất vui khi được gia đình đã tin tưởng lựa chọn để cùng cung cấp những món ăn, những món ẩm thực trong đại lễ thành hôn hôm nay. Thay lời cảm ơn của nhà hàng, bây giờ đây nhà hàng tiệc cưới An Phượng sẽ có món quà chúc mừng hạnh phúc. Xin mời. Cảm ơn món quà của nhà hàng tiệc cưới An Phượng rất nhiều. Tổ chức sự kiện âm thanh ánh sáng nam danh. Cảm ơn sự hiện diện của tất cả quý vị bà con cô bác đã có mặt trong ngày vui hôm nay. Và bây giờ đây xin được kính mời hai họ hai gia đình, kính mời chú rể cô dâu sẽ cùng tiến về với những bàn tiệc để cùng đón nhận những lời chúc phúc ngọt ngào nhất của tất cả quý vị có mặt trong ngày hôm nay. Kính mời.
con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xin như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đính nước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi, đầy những vàng trao chàng đính ước, mong ngày mai con đàn trâu đông vui thật vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đính ước. Thank you.
Thank you.
Mấy năm tháng buồn trôi, nàng mang ưu tư khát khao trong tim tháng ngày. Theo mưa rơi lạnh cắm, từng đêm anh nghe xót xa. Em ơi có ai giữa bóng tối chập chùng, tình em như giấc mơ xanh bao hy vọng. Dẫn lối bước anh về, dìu em qua đám cưới. Xuống mây đen tàn nhanh, mặt trời bừng tia nắng tươi lung linh ấm nồng. Khi cơn mưa vụt qua, tình yêu đưa ta thoát cơn phong ba bão giông. Vẫn lấp những đêm dài, mặt trời luôn chiếu soi cho em yêu đời. Xóa hết những nghi ngờ, tình yêu như khúc ca. Từng vòng tay chào người ấm, rộn rã đôi tim mừng vui gặp gỡ. Trong ngày mới nắng say tình sớm ngập lối. Nắng lên qua hàng cây, gió mơn man đùa lá lớn đàn mưa. Bước chân vui hạnh phúc, nắm tay ta về vùng trời bình yên. Tháng buồn trôi, nàng mang ưu tư khát khao trong tim tháng ngày. Theo mưa rơi lạnh cắm, từng đêm anh nghe xót xa. Em ơi có ai giữa bóng tối chập chùng, tình em như giấc mơ xanh bao hy vọng. Dẫn lối bước anh về, dìu em qua đám cưới. Xuống mây đen tàn nhanh, mặt trời bừng tia nắng tươi lung linh ấm nồng. Khi cơn mưa vụt qua, tình yêu đưa ta thoát cơn vòng ba bão giông. Vẫn lấp những đêm dài, mặt trời luôn chiếu soi cho em yêu đời. Xóa hết những nghi ngờ, tình yêu như khúc ca. Từng vòng tay chạm hơi ấm, rộn rã đôi tim mừng vui gặp gỡ. Trong ngày mới nắng say tình sớm ngập lối. Nắng lên qua hàng cây, gió mơn man đùa là lời đàn mưa. Bước chân vui hạnh phúc, nắm tay ta về vùng trời bình yên. Đùa là lời đàn mưa, bước chân vui hạnh phúc, nắm tay ta về vùng trời bình yên.